Xin chào anh em, hôm nay mình sẽ giới thiệu một cái sản phẩm đó là chuông cửa có tên là Ring Doorbell 2. Mình vừa mua từ Mỹ về và sau khi thiết đặt thì bây giờ xem qua cái cách vận hành của cái sản phẩm này. Sản phẩm trang bị một nút bấm. Khi khách bấm vào nút bấm này thì một cái cầu truyền hình trực tiếp được thiết lập giữa cái chuông cửa này với cái điện thoại của chủ nhà. Một cái camera với độ phân giải đó là Full HD cho cái hình ảnh rất là rõ nét, có cái góc quay rất là rộng. Sau đây mình sẽ kiểm tra cái tính năng. Mình giả sử mình là khách, sau đó xem nó báo gì ở trên điện thoại nhé. Một cái tiếng chuông cửa nó phát ra, đồng thời trên điện thoại cũng phát ra cái âm thanh tương tự. Bây giờ mình sẽ vào xem nó sẽ hiển thị như thế nào. Tức là khi bấm nút thì chúng ta nhận được một cái chuông cửa. Ok, góc quay rất là rộng. Bây giờ chúng ta làm gì với cái vấn đề này? Đàm thoại. Alo 123. Xin chào anh. Xin chào anh. Anh là giao hàng hả? Đây là mình ví dụ một cái kịch bản là có một cái ông giao hàng tới giao hàng và chúng ta nhìn thấy và cũng có thể phóng to ra. Anh em thấy là góc nhìn cực kỳ rộng từ trên cho xuống dưới, giúp chúng ta có một cái góc nhìn rõ nhất. Với cái việc bấm chuông này thì anh em sau khi nhìn mặt của khách, chúng ta có thể là welcome to hoặc là từ chối cái vị khách này. Ok, mình nghĩ đây là một cái sản phẩm rất là tuyệt vời, xứng đáng. Sau cái cuộc đàm thoại bây giờ mình đang nói đây thì ngoài kia cũng phát. Đây là một cái câu truyền hình đang trực tiếp giữa việc khách và chủ nhà. Xin chào anh có việc gì? Ok, hẹn anh lúc 2 giờ chiều nay chúng ta sẽ làm việc nhé. Hôm nay tôi đi công tác tại một tỉnh rất là xa. Ok, xin cảm ơn anh em. Chúc anh em lựa chọn cho mình một cái chuông cửa chất lượng và làm hài lòng khách hàng. Ok, tiếng chuông cửa phát ra, đồng thời trên điện thoại cũng phát ra cái âm thanh tương tự. Bây giờ mình sẽ vào xem. Đàm thoại. Alo 123. Xin chào anh. Xin chào anh. Anh là giao hàng hả? Đây là mình ví dụ một cái kịch bản là có một cái ông giao hàng tới giao hàng và chúng ta nhìn thấy và cũng có thể phóng to ra. Anh em thấy là góc nhìn cực kỳ rộng từ trên cho xuống dưới, giúp chúng ta có một cái góc nhìn rõ nhất. Với cái việc bấm chuông này thì anh em sau khi nhìn mặt của khách, chúng ta có thể là welcome to hoặc là từ chối cái vị khách này. Ok, mình nghĩ đây là một cái sản phẩm rất là tuyệt vời, xứng đáng. Sau cái cuộc đàm thoại bây giờ mình đang nói đây thì ngoài kia cũng phát. Đây là một cái câu truyền hình đang trực tiếp giữa việc khách và chủ nhà. Xin chào anh có việc gì? Ok, hẹn anh lúc 2 giờ chiều nay chúng ta sẽ làm việc nhé. Đây tôi đi công tác. Ok, xin cảm ơn anh em. Chúc anh em lựa chọn cho mình một chuông cửa chất lượng và làm hài lòng khách hàng.